cụm từ các bạn là bạn chưa biết nè. Rain, mưa. Cats, meow. Dogs, chó. Rain cats and dogs. Mưa rất to. Ủa, mấy mớ chó mèo trong đây chứ. Under, ở dưới. Weather, thời tiết. Under the weather, bị bệnh, không khỏe. I'm under the weather, tôi cảm thấy không khỏe, tôi bị bệnh. Ủa, cold, lạnh. Fish, con cá. A cold fish, một người vô cảm. Rồi lâu nay tôi tưởng cake chỉ có nghĩa là bánh cho tới khi coi video này. I'm eating cake. Same. Your cake looked so delicious. Yeah. You can see it? The cake you're eating. What kind of cake is it? Okay. Đố mọi người biết cake trong tình huống này nghĩa là gì? Mô phật. Bốn cụm từ ghép cạnh là bạn chưa biết nè. Dog, chó, days, những ngày. Dog days, những ngày nóng nhất mùa hè. Ủa? Ủa luôn chó chứ vậy? In, trong, ở trong bên trong. Hole, cái lỗ. In the hole, nờ ngập đầu. I'm in the hole, tôi đang nờ ngập đầu. Số 3 ảo ma nè. Beat, đập, around, vòng quanh. The bush, cái bụi. Beat around the bush, nói lòng vòng. Vòng what, tam what. Và cuối cùng là một câu cạn lời nhất từ trước đến nay luôn. You, bạn, can, có thể. Say, nói, that, điều đó. Again, lần nữa. You can say that again. Tôi hoàn toàn đồng ý với gì bạn vừa nói. Ủa, mô phật, cái gì vậy? Bốn cụm từ ghép cạnh là bạn chưa biết nè. Uncle, chú bác. Say, nói. Say uncle, chấp nhận thất bại. She, cô ấy, will, sẽ, be, là. Apples, những quả táo. Should be apples, mọi thứ đều sẽ ổn thôi. Family, gia đình. Way, cách. In a family way, có thai. She's in a family way, cô ấy có thai. Call, gọi. Nature, thiên nhiên. Call of nature, con đi vệ sinh. I need to answer the call of nature. Tôi còn đi vệ sinh. Giờ biết tại sao con đã đi vệ sinh ngoài đường rồi đó. Trả lời tiếng gọi thiên nhiên. Bốn cụm từ cạn lời mà bạn chưa biết nè. Hot là nóng. Potato là củ khoai tây. A hot potato là một tình huống, một vấn đề khó giải quyết. Big là to. Apple là quả táo. The big apple là thành phố New York. Butter là bơ. Up là lên. Butter up là ngọt. Rồi từ cuối nè, chew là nhai, fat là mỡ, chew the fat, tan dốc. Ủa, sao phải nhai thịt mỡ?